Nghe đến máy bay tàng hình, rất nhiều hình dung ra một thứ gì đó ma thuật, bay trên trời mà biến mất, radar bật hết công suất mà vẫn không nhìn thấy gì. Trên thực tế không hề có chuyện vô hình theo nghĩa đó. Máy bay vẫn tồn tại, vẫn bay, vẫn phát ra nhiệt và vẫn phản xạ sóng. Chỉ có điều nó khiến đối phương khó phát hiện hơn rất nhiều, và trong chiến tranh, khó phát hiện đôi khi đã là khác biệt giữa sống và chết. Tàng hình ở đây chính là tàng hình trước radar. Vậy thì phải hiểu radar hoạt động như thế nào. Radar không hoạt động như mắt người, nó không nhìn thấy hình dạng hay màu sắc. Radar giống như một người đứng giữa hang núi, hét thật to rồi lắng nghe tiếng vọng dội lại. Khi radar phát ra sóng vô tuyến, sóng này lan đi khắp không gian. Nếu gặp vật thể, nó sẽ bật ngược lại, quay về anten thu. Từ thời gian và cường độ sóng phản xạ, radar tính được có mục tiêu hay không, ở đâu, bay nhanh hay là bay chậm. Vấn đề nằm ở chỗ radar chỉ phát hiện được thứ gì phản xạ sóng quay trở lại, đúng hướng của nó. Nếu sóng không quay về thì radar không phát hiện được, và đó chính là điểm yếu mà công nghệ tàng hình này sẽ khai thác. Với máy bay bình thường, thân tròn, mũi cong, cánh liền mạch, nó giống như một quả bóng kim loại khổng lồ. Sóng radar bắn tới đâu thì bật ngược về đó. Còn máy bay tàng hình thì được thiết kế để phá hỏng hoàn toàn cơ chế phản xạ thuận lợi ấy. Và điểm cốt lõi của tàng hình không nằm ở việc xóa dấu vết hoàn toàn, mà nằm ở việc đánh lạc hướng sóng radar. Thay vì để sóng bật thẳng về nơi phát, máy bay tàng hình làm cho sóng bị tán xạ sang các hướng khác, giống như một tấm gương nghiêng. Người đứng trước gương thẳng thì nhìn thấy mặt mình, nhưng nếu gương nghiêng đi, thứ hiện ra chỉ là trần nhà hoặc là bức tường bên cạnh. Radar cũng vậy, nó phát sóng ra nhưng không nhận lại được thứ nó cần. Trên màn hình mục tiêu nếu có thì cũng chỉ hiện lên như một vệt nhiễu yếu ớt, không đủ để khóa bắn chính xác. Đó là lúc máy bay tàng hình đã đạt được mục tiêu chiến thuật của mình, không cần biến mất, chỉ cần khiến đối phương không dám chắc đó có phải là máy bay hay không. Nhìn vào những chiếc máy bay tàng hình bạn thấy gì? Nhìn vào những chiếc máy bay tàng hình, đặc biệt là những thế hệ đầu, nhiều người sẽ thắc mắc vì sao trông nó kỳ quặc đến như vậy. Thân máy bay đầy góc cạnh, bề mặt gãy khúc, không có những đường cong mềm mại như máy bay dân dụng hay tiêm kích truyền thống. Lý do rất đơn giản, đẹp cũng chẳng để làm gì, mà đẹp là dễ bị bắn hạ. Các bề mặt cong và tròn là thiên đường của radar vì chúng phản xạ sóng rất hiệu quả. Ngược lại, các mặt phẳng nghiêng, các cạnh sắc, các góc vát được tính toán kỹ lưỡng sẽ khiến sóng radar bị bẻ hướng. Không có mặt nào quay thẳng về anten radar thì cũng không có sóng nào quay về đủ mạnh để tạo thành mục tiêu rõ ràng. Như vậy, máy bay tàng hình chấp nhận hy sinh thẩm mỹ, thậm chí hy sinh cả tính khí động học tối ưu để đổi lấy khả năng sống sót. Nó giống như một người mặc áo giáp thô kệch giữa chiến trường, không đẹp nhưng quan trọng là khó chết. Nếu chỉ dựa vào hình dạng để bẻ sóng radar thì vẫn chưa đủ, vì một phần sóng vẫn sẽ phản xạ. Do đó máy bay tàng hình còn được phủ những lớp vật liệu đặc biệt có khả năng hấp thụ sóng radar. Khi sóng chạm vào bề mặt này, thay vì bật ngược lại, nó bị chuyển hóa thành nhiệt năng và tiêu tán. Về bản chất, radar phát sóng đi giống như ném một quả bóng. Một máy bay thường giống như một bức tường cứng khiến quả bóng bật lại. Máy bay tàng hình thì giống như một miếng mút dày, bóng chạm vào là mất hút. Radar phát hiện được rất ít tiếng vọng, thậm chí không đủ để xác nhận có mục tiêu. Cái giá của công nghệ này chính là chi phí bảo dưỡng khổng lồ. Lớp sơn và vật liệu hấp thụ radar cực kỳ đắt, cực kỳ nhạy cảm. Chỉ cần một vết chảy nhỏ cũng có thể làm tăng khả năng bị phát hiện. Vì vậy, máy bay tàng hình không chỉ đắt lúc mua mà còn đắt lúc sơn và suốt vòng đời vận hành của nó. Một chi tiết tưởng nhỏ nhưng cực kỳ quan trọng là cách mang vũ khí nữa. Máy bay chiến đấu thông thường treo bom, tên lửa và thùng nhiên liệu bên ngoài thân. Mỗi vật treo như vậy là một tấm gương phản xạ radar hoàn hảo. Với máy bay tàng hình, điều đó là không thể chấp nhận được. Vì thế, toàn bộ vũ khí được giấu trong khoang kín bên trong thân máy bay. Khi tiếp cận mục tiêu, khoang vũ khí chỉ mở ra trong vài giây. Phóng vũ khí xong là phải lại đóng lại ngay. Radar đối phương nếu có phát hiện được thì cũng chỉ là một khoảnh khắc quá ngắn để làm được điều gì đó hiệu quả. Máy bay tàng hình vì vậy trông luôn trơn tru, gọn gàng, không có thứ gì lòi ra ngoài. Đó không phải là để đẹp mà là để không cho radar có thứ để phát hiện. Nhưng radar không phải là mối đe dọa duy nhất. Tên lửa hiện đại còn có thể phát hiện bằng cảm biến hồng ngoại, tức là tìm nguồn nhiệt. Và động cơ phản lực là thứ rất nóng. Nếu không xử lý tốt, nó sẽ hiện lên trên màn hình hồng ngoại như một đốm lửa khổng lồ. Máy bay tàng hình giải quyết vấn đề này bằng cách chôn sâu động cơ trong thân, thiết kế miệng xả dẹt và trộn khí nóng với không khí lạnh trước khi thải ra ngoài. Kết quả là dấu vết nhiệt giảm đi đáng kể. Trên màn hình hồng ngoại, máy bay tàng hình không biến mất nhưng nó mờ nhạt hơn rất nhiều, khó khóa mục tiêu hơn, đặc biệt ở khoảng cách xa. Ngoài ra còn có một cơ chế nữa gọi là im lặng điện tử. Đây là một nguyên tắc quan trọng của máy bay tàng hình, đó là hạn chế tối đa việc phát sóng chủ động.
bật radar lên giống như cầm đèn pin soi thẳng vào mặt mình ở trong đêm tối. Thay vì vậy, máy bay tàng hình tận dụng dữ liệu từ nhiều nguồn khác như vệ tinh, máy bay cảnh báo sớm, UAV hoặc các cảm biến thụ động của chính nó. Nó có thể biết rõ vị trí đối phương mà đối phương không hề biết nó đang bị theo dõi. Đây chính là một lợi thế chiến thuật lớn của máy bay tàng hình, ra tay trước hoặc rút lui an toàn trước khi bị bắn khóa. Nhưng không có công nghệ nào là tuyệt đối. Radar băng tần thấp, hệ thống radar đa điểm, cảm biến hồng ngoại, thậm chí radar đặt trên không gian đều đang được phát triển để đối phó với máy bay tàng hình. Ngày nay, việc phát hiện mờ mục tiêu tàng hình là điều hoàn toàn có thể. Tuy nhiên, phát hiện không đồng nghĩa với tiêu diệt. Muốn bắn chúng, hệ thống phòng không phải theo dõi ổn định, khóa mục tiêu chính xác và dẫn tên lửa hiệu quả. Trong khi đó, máy bay tàng hình chỉ cần làm một việc, khiến mọi thứ trở nên khó khăn hơn đủ lâu để hoàn thành nhiệm vụ. Sau đây là một số kỷ lục và một số con số thú vị về máy bay tàng hình. Đầu tiên, dấu hiệu radar nhỏ đến mức nhìn như con chim. Một máy bay tiêm kích thông thường có diện tích phản xạ radar, gọi nôm na là độ lộ mặt, tương đương một chiếc xe tải lớn, thậm chí có lúc giống như một căn nhà nhỏ trên màn hình radar. Trong khi đó, máy bay tàng hình được thiết kế có diện tích phản xạ radar chỉ tương đương một con chim nhỏ, thậm chí trong một số góc nhìn chỉ bằng một viên bi kim loại. Điều này dẫn đến một hệ quả rất quan trọng. Radar không biết đó là máy bay, chim, nhiễu hay là lỗi thiết bị, và trong chiến tranh không dám chắc cũng gần như là không dám bắn. Về giá của máy bay tàng hình, có những máy bay tàng hình mà giá của nó nghe xong chỉ muốn choáng. Một chiếc máy bay ném bom tàng hình chiến lược có giá hơn 2 tỷ đô một chiếc nếu tính cả chi phí nghiên cứu, sản xuất và tích hợp công nghệ. Con số này cao đến mức nếu quay về thời Thế chiến thứ hai, số tiền ấy có thể đóng được vài tàu sân bay cỡ lớn. Nói cách khác, một chiếc máy bay tàng hình hiện đại có giá trị tương đương cả một hạm đội thời xưa, nhưng đổi lại nó có thể xuyên thủng những hệ thống phòng không mà trước đây được xem là bất khả xâm phạm. Về tỷ lệ sống sót, trong các cuộc không kích hiện đại, máy bay thường phải bay theo biên đội lớn để yểm trợ nhau, nhưng máy bay tàng hình thì khác, có những nhiệm vụ chỉ vài chiếc đã đủ để đánh vào trung tâm phòng không của đối phương. Trong chiến tranh hiện đại, máy bay tàng hình đã thực hiện hàng nghìn phi vụ chiến đấu với tỷ lệ bắn rơi gần như bằng không trong giai đoạn đầu xung đột. Điều này không có nghĩa là nó bất tử, mà là nó thường đến khi đối phương chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Về chi phí, thứ tốn tiền nhất không phải là bay mà là sơn. Lớp sơn là vật liệu hấp thụ radar. Sau mỗi chuyến bay, kỹ thuật viên phải kiểm tra cực kỳ kỹ lưỡng từng cm bề mặt. Chỉ một vết xước nhỏ cũng có thể làm tăng khả năng bị radar phát hiện. Có thời kỳ, chi phí bảo dưỡng mỗi giờ bay của máy bay tàng hình cao gấp 2 đến 3 lần so với tiêm kích thế hệ cũ. Nghĩa là không phải cứ có tiền mua là xong, mà là còn phải có tiền nuôi nó cả đời. Về tốc độ, nhiều người tưởng máy bay tàng hình phải là loại máy bay nhanh nhất thế giới. Thực tế thì không. Về tốc độ thuần túy, nó không hơn quá nhiều so với các máy bay tiêm kích hiện đại khác. Nhưng điểm mấu chốt nằm ở chỗ, nó không cần bay nhanh để sống sót. Nó bay trong vùng mà radar đối phương chưa kịp nhận ra, nên không cần phải chạy trốn như máy bay thông thường. Trong chiến tranh, việc đến sớm mà không bị phát hiện còn giá trị hơn rất nhiều so với việc đến nhanh nhưng bị nhìn thấy từ xa. Như vậy, máy bay tàng hình không phải là thứ bay nhanh nhất, cũng không phải là thứ mang nhiều bom nhất, nhưng nó là thứ khiến đối phương luôn chậm một nhịp. Chậm nhìn thấy, chậm hiểu chuyện, chậm phản ứng. Và trong chiến tranh, chậm một nhịp đôi khi đủ để thua cả một cuộc xung đột. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào. Tạm biệt.